Những thăng trầm tình yêu. Vì sao tình yêu dễ tan vỡ ở giai đoạn thứ 3? Xin chào các bạn. Tình yêu như một bông hoa, ai ai cũng muốn hít hà khen thơm. Tình yêu đôi khi đến nhẹ nhàng như một làn gió mùa thu, cũng có khi lại nhanh mạnh và dữ dội như bão giông mùa hạ. Nhưng tình yêu nào rồi cũng phải trải qua nhiều giai đoạn thăng trầm. Hiểu rõ các giai đoạn của tình yêu, bạn sẽ nhận được món quà hạnh phúc mà tình yêu trao tặng. Tình yêu trải qua 4 giai đoạn. Giai đoạn 1, tình yêu chớm nở, hay còn gọi là giai đoạn cảm nắng. Trong tình yêu, đây là giai đoạn khó quên nhất, khi lần đầu trái tim bạn rung động bởi một ai đó đặc biệt. Nắng ban mai bao giờ cũng đẹp, xúc cảm ban đầu đâu dễ phôi phai. Chỉ một ánh mắt cũng đủ khiến bạn ngẩn ngơ, một cái chạm tay cũng đủ làm con tim bạn thổn thức. Mỗi lần hẹn gặp là bạn phải lóng ngóng đứng trước gương đến hàng tiếng đồng hồ. Và dù chuẩn bị kỹ đến đâu thì khi đối diện người ấy bạn vẫn tim đập chân run. Giai đoạn tình yêu chớm nở, mọi hành vi cử chỉ của người ấy đều trở nên vô cùng đáng yêu trong mắt của bạn. Thậm chí mọi thói quen không tốt và những tật xấu cũng được bạn phê chuẩn cho qua. Đúng là yêu nhau yêu cả đường đi, ghét nhau ghét cả tông chi họ hàng. Đây là khoảng thời gian tuyệt vời nhất. Sự nhớ nhung, quyến luyến, khao khát được gần gũi chi phối mọi hoạt động trong đời sống hàng ngày của bạn. Ca dao có câu: nhớ ai con mắt lim dim, chân đi thất thểu như chim tha mồi. Nhớ ai bồi hồi như đứng đống lửa, như ngồi đống than, chính là nói đến giai đoạn này. Cứ mỗi lần chuông điện thoại rung lên là cảm xúc hồi hộp vui sướng vỡ òa trong bạn. Bạn cười một mình khi xem tin nhắn, hát vu vơ thẫn thơ cả ngày. Người ngoài dễ dàng nhận ra bạn đang bị bệnh. Nắng mưa là bệnh của trời, tương tư là bệnh của người đang yêu. Việc ghi nhớ và lưu giữ những khoảnh khắc tuyệt vời khi tình yêu chớm nở sẽ giúp bạn có những ký ức đẹp đẽ để làm động lực vượt qua được những thăng trầm ở giai đoạn sau. Giai đoạn 2, yêu cuồng nhiệt và song hành bên nhau. Sau khi tán tỉnh và cưa cẩm thành công ở giai đoạn 1 thì giai đoạn 2 các bạn đã trở thành một cặp dính nhau như hình với bóng. Vì bạn sẽ không thể làm gì ra hồn nếu như thiếu vắng người ấy. Giống như câu nói của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn: từ nay tôi đã có người, có em đi đứng bên đời líu lo. Nhau, không biết người ấy đang làm gì, có nhớ đến mình không? Vì vậy mà thường xuyên nhắn tin, hỏi han, quan tâm, hẹn hò, tranh thủ bên nhau mọi nơi, mọi lúc, như cùng nhau đi đám cưới bạn bè, cùng đi công viên, đi cà phê, đi du lịch, đi sinh nhật, đưa đón nhau đi học, đi làm. Và để tránh tình trạng đêm nằm lưng chẳng tới giường, trông cho mau sáng ra đường gặp em, thì hai người dọn về chung một nhà. Chính sự tiếp xúc thường xuyên là lý do tình yêu của hai người bước sang giai đoạn 3. Giai đoạn 3, sóng gió, còn gọi là giai đoạn vỡ mộng. Giai đoạn 3 được coi là giai đoạn khủng hoảng tình yêu, là giai đoạn nguy hiểm nhất và mang tính quyết định mối quan hệ của bạn. Do tiếp xúc thường xuyên với nhau, vì vậy cả hai không còn thấy bồi hồi mỗi lần gặp nhau, dù là vẫn còn yêu. Bạn nhìn thấy đủ loại tật xấu của người ấy, nào là lười, bẩn, luộm thuộm, ham chơi, rượu chè, tiêu hoang, kiệt sỉ, nói dối, sĩ diện, trăng hoa hay cằn nhằn, cộng với kinh tế eo hẹp, vân vân. Điều này khiến bạn bắt đầu thấy chán chường, muốn buông xuôi. Hai người bắt đầu có những quan điểm, ý kiến bất đồng với nhau, rồi giận hờn, cãi vã, nghi ngờ, ghen tuông,
mâu thuẫn liên tiếp xảy ra, ở cạnh nhau mà không còn mặn nồng gì nữa, ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe và công việc của bạn. Cả hai cố gắng uốn nắn đối phương sao cho phù hợp với mong muốn của mình. Đây là một cuộc chiến quyền lực, và trong cuộc chiến phải có ít nhất một người chịu đầu hàng. Rất nhiều cặp đôi đã phải dừng lại ở giai đoạn 3, có nhiều trường hợp chia tay, yêu lại rồi lại chia tay. Phải chăng hormone tình yêu đã hết hạn sử dụng? Vậy mới nói giai đoạn 3 là giai đoạn sóng gió, là con át chủ bài quyết định tình yêu của hai bạn. Nếu bạn đủ quan tâm, đủ thông cảm, đủ bao dung, đủ chân thành và có nền tảng kinh tế thì tình yêu mới đủ lớn để vượt qua được những sóng gió thử thách của cuộc đời. Giai đoạn 4. Tình yêu bền vững. Trải qua những sóng gió của giai đoạn 3, khi ấy bạn nhận ra đi qua hết cả bầu trời mà chưa quên được một người từng thương. Dù biết người ấy không hoàn hảo, nhưng bạn đã học được cách cảm thông cho những thiếu sót của nhau, và hai người bắt đầu thấu hiểu nhau hơn, bù trừ cho nhau, xoa dịu những tổn thương bằng tình yêu trìu mến. Và cứ thế mỗi ngày thêm một tí, ta yêu nhau cho mãi tới muôn đời. Các bạn thân mến, chạm đến được giai đoạn cuối của tình yêu cũng chưa hẳn là mãi mãi, bởi tình yêu là một cảm xúc mãnh liệt, có thể nhen nhóm với bất kỳ người nào khác nếu bạn không đủ quan tâm và thể hiện sự lãng mạn của mình với người mình yêu. Nếu đang yêu, bạn có thể trải qua tất cả những giai đoạn của tình yêu. Tình yêu luôn luôn tồn tại, miễn là bạn nghiêm túc, trân trọng mối quan hệ, biết giữ lửa và cùng tích cực xây dựng một tình yêu bền vững. Chúc các bạn luôn luôn hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hãy nhấn like, đăng ký kênh Cô Giáo My Nhon để theo dõi những video tiếp theo các bạn nhé. Xin chào các bạn.